Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Nông nghiệp TV. Thì hôm nay mình xin giới thiệu cho các bạn về cái kỹ thuật nuôi ếch thương phẩm á. Thì trước hết chúng ta sẽ tìm hiểu sơ về cái đặc điểm của con ếch để nắm rõ cái đặc tính cơ bản, rồi mình dễ dàng nắm bắt được cái kỹ thuật của nó nha. Thì cái môi trường sống tự nhiên của ếch là cái đầm nước ngọt á, cái vùng đồng cỏ hay là nhiều nước ở cái vùng nông thôn đó các bạn. Thì ếch thuộc cái loại lưỡng thể á, nên vừa sống được ở dưới nước mà vừa sống được trên cạn luôn. Ếch thì cái giai đoạn nằm nọc thì ếch sống ở dưới nước thì khoảng 3 tuần và thở bằng mang, còn cái ếch trưởng thành thì nó thở bằng phổi, nhưng chủ yếu là cái hô hấp bằng da đó. Thì đó là cái đặc tính của con ếch. Về cái mô hình nuôi của nó thì các bạn có thể chọn nuôi cái bể xi măng hay là cái rào nè thì cũng được. Còn ở nơi bố trí nuôi ếch thì các bạn nhớ là phải bố trí nơi mát mẻ và yên tĩnh nha, thì con ếch nó thích như vậy. Còn cái nguồn nước phù hợp nuôi ếch thì các bạn có thể dùng nước sông nè, nước máy hay là nước giếng cũng được. Thì chỉ cần đảm bảo cái yếu tố như là cái độ pH của nó đó, nó phù hợp từ 6,5 cho tới 7,5 nha. Thì các bạn cũng nên kiểm tra cái độ pH của nước trước khi thả. Nếu mà nước có cái pH mà nhỏ hơn 5 thì mình dùng vôi để tăng cường cái kiềm ở trong nước lên. Kiểm tra pH thì các bạn có thể chọn mua các loại test nhanh bán trên thị trường nhiều lắm. Thì cái nhiệt độ ưa thích của con ếch là 25 đến 30 độ C nha. Với cái nhiệt độ như vậy thì tương đối là thấp mà nó mát mẻ nè, cho nên trong cái quá trình nuôi ếch nếu các bạn mà cho nuôi ở ngoài trời thì các bạn nên làm cái mái che cho nó. Thì khi nuôi bể ngoài trời là phải như vậy. Còn trong cái bể nuôi thì mình có thể dùng các miếng xốp nè hay cái tấm ván mình làm cho cái chỗ mà ếch nó nghỉ ngơi đó. Thì cái chuồng ếch thì rất đơn giản, thì các bạn có thể làm như vậy nha. Về cái mật độ thả ếch khi nuôi thì cái mật độ chừng 50 đến 60 con trên 1 mét vuông nha các bạn. Thì cái size thả chừng 5g đến 10g trên một con thôi. Thì các bạn cũng lưu ý là khi các bạn đến trang trại giống và xem ếch nếu ếch có cái ngoại hình đẹp nè, không bị xé xác, kích cỡ thì đồng đều nữa, đặc biệt là không có cái dấu hiệu bệnh, nghĩa là khi đó phù hợp để chúng ta mua về thả nha các bạn. Tuy nhiên do ếch là cái loài da trơn nên khi các bạn mua ở các trang trại giống về thì đa số nó sẽ bị mà xây xác nên cái việc đánh bắt là phải nhẹ nhàng. Thì đó là cách chọn bể nuôi cũng như là chọn giống Thì tiếp theo mình xin đi đến cái phần mà thức ăn của ếch nha các bạn. Thức ăn của ếch rất là đa dạng. Trong cái tự nhiên ếch là loài ăn động vật sống nè, như là cái loài mà côn trùng, cá, giun, ốc hay cá lội Nhưng trong cái điều kiện nuôi thâm canh thì mình chỉ cần bổ sung cho nó thức ăn viên nha, cho nó ăn thức ăn viên 100% luôn. Thì cái thức ăn công nghiệp là không có cái loại mà chuyên cho ếch đâu, nên mình có thể chọn cái thức ăn là cho cá hay là những cái con khác nữa, thì mình dùng cho ếch ăn thì vẫn được. Cái ưu thế của cái thức ăn công nghiệp là đỡ mất thời gian, công sức của các bạn thì quan trọng nhất là con ếch nó sẽ rất là mau lớn. Về cái đạm thức ăn thì càng cao thì càng tốt, tuy nhiên thấp nhất cũng phải 30% nha các bạn. Còn cái lượng thức ăn hàng ngày thì mình cho ăn khoảng 3 đến 5% trọng lượng thân thôi. Ví dụ như là các bạn có 100 kg ếch đi thì hàng ngày ta cho nó ăn 3 đến 5 kg thức ăn thôi, mình chia làm 2 cử thì cho ăn theo cái trọng lượng thân là vậy. Cứ như vậy các bạn nuôi khoảng 2 tháng rưỡi đến 3 tháng là có thể thu hoạch được rồi. Thì nuôi cái loài này được cái là mình thu hồi vốn rất là nhanh, mà cái chi phí bỏ ra cũng tương đối ít nữa. Với mà 40 cái mô hình mà mình đã từng tư vấn trong cái channel YouTube của mình thì mình thấy cái mô hình nuôi ếch này là chi phí đầu tư thấp mà thu vốn lại cũng rất là nhanh. Còn trong cái quá trình nuôi thâm canh mật độ dày nè thì ếch sẽ rất dễ mắc bệnh. Về bệnh của ếch là như cái bệnh mà chướng hơi nè, cái bệnh đường ruột nè hay gọi là kiết lỵ một cái bệnh mà xuất huyết nè, bệnh phù mắt phễu cổ nè, cái bệnh mà ký sinh trùng, bệnh do nấm, hoặc là cái bệnh mủ gan nữa đó các bạn, rất là nhiều Thì mình xin nói từng bệnh. Mình nói về cái bệnh mà chướng hơi trước. Cái nguyên nhân do cái thức ăn nó bị ôi thiêu cái nguồn nước nó dơ thì cũng làm ếch nó bị trướng hơi hay là sình bụng nữa. Thì một số con có cái triệu chứng là lòi cái hậu môn lên luôn, ruột nó bị sưng lên và nó có màu đỏ luôn. Thì trong ruột nó lại có cái dịch lỏng thì có lẫn một tí thức ăn ở trong đó, do nó không tiêu hóa được Thì cái cách trị của bệnh này thì khi mình thấy con ếch bị bệnh như vậy thì mình ngưng cho nó ăn khoảng 1-2 ngày. Thì sau đó mình tiến hành vệ sinh cái sàn ăn, cái bể sạch sẽ lại. Thì sau đó mình thay nước mới nha.
Thì tiếp theo mình có thể chọn mà cái thuốc mà sulfamonomethicillin á, hay là cái trimethoprim đó các bạn. Thì cho ếch nó ăn khoảng 5 ngày. Thì như vậy thì mình thấy nó sẽ hết bệnh thôi. Tuy nhiên những cái con mà đang bệnh thì mình cũng không có cứu sống nó được đâu nha. Thì định kỳ các bạn cũng nên bổ sung các enzyme tiêu hóa vào thức ăn nè, để tránh cái con ếch nó bị lại cái bệnh này, cũng rất là hiệu quả nha các bạn. Còn một cái bệnh là bệnh đường ruột á, hay gọi là bệnh kiết lỵ đó. Thì cái biểu hiện thường thấy của ếch là cái bài tiết ra cái phân trắng và cái phân sống á, cái hậu môn nó có màu đỏ và có máu chảy ra khi mình bóp nhẹ vào cái hậu môn của nó nè. Thì bụng thì trương lên, bơi lội rất là khó khăn. Nguyên nhân á, dẫn đến cái bệnh này chủ yếu là cái lượng thức ăn kém nè, ôi thiêu nữa. Tuy nhiên á, nếu như các bạn mà cho nó ăn thức ăn công nghiệp mà vẫn bị như vậy thì cái nguyên nhân cũng là do nước dơ nha các bạn. Thì tại sao mình nói như vậy? Thì có nghĩa là khi mà nước trong cái bể nó rất là dơ, mà mình thì rải thức ăn vào cái bể để mình cho ăn á, thì cái thức ăn nó sẽ tiếp xúc với cái nước dơ đó. Và khi cái ếch ăn vào cái thức ăn dơ thì từ sạch nó cũng sẽ trở thành dơ thôi nha các bạn. Vì vậy mình phải thay nước cho ếch thật là sạch sẽ trong cái quá trình nuôi là như vậy nha. Về cách trị của nó, khi ếch mà bị kiết lỵ á, thì mình cũng dùng kháng sinh thôi, giống như bệnh chướng hơi đó các bạn. Thì mình cũng dùng cái loại thuốc mà Tri và Sulfa đó thì mình trộn vào cái thức ăn cho nó ăn khoảng 5 ngày thì nó ếch sẽ khỏe lại nha. Còn một cái bệnh xuất huyết thì tác nhân gây bệnh này là do cái con vi khuẩn mà Ergomonas hydrophila đó các bạn. Thì cái biểu hiện thường thấy như là có những cái đốt chấm đỏ trên thân nè, chân rồi bụng đó. Thì khi mình giải phẫu trong cái xoang bụng nó thì lại xuất hiện cái xuất huyết luôn nha. Trong cái khoang bụng nó có cái dịch lỏng màu hay vàng đó, thì đó là cái triệu chứng của cái nhiễm khuẩn nha các bạn. Thì cái khuẩn này là cái khuẩn ga mâm yếm khí. Vậy cái cách trị của nó như thế nào? Thì mình sẽ trộn kháng sinh nha. Cái kháng sinh các bạn chọn như là cái amoxicillin nè, mình trộn vào cái thức ăn chừng 5 đến 7 ngày nha các bạn, thì đảm bảo sẽ hết được cái bệnh này nha. Còn một cái bệnh khác là cái bệnh mà phù mắt và vẹo cổ đó, thì cái nguyên nhân là do một cái con vi khuẩn nữa. Nhưng cái con này là cái con khác con hồi nãy. Cái con này có cái tên là Pseudomonas đó các bạn. Thì khi mà ếch bị bệnh ở cái mí mắt của nó sẽ có mủ, thì mắt nó sẽ bị sưng và viêm lên, trắng đục luôn. Thì thông thường xảy ra trên một mắt thì sau đó nó sẽ qua con mắt còn lại luôn, thành ra đuôi hai con mắt luôn nha các bạn. Thì cái cột sống nó sẽ bị biến dạng theo luôn. Thì khi cột sống biến dạng thì nó sẽ làm cho cái cổ nó bị quẹo nè, thân nó cong vòng luôn đó các bạn. Thì cái biện pháp đó mình trị như thế nào? Thì mình loại bỏ những cái con đã mắc bệnh nha. Thì tiếp theo đó mình thay nước lại cho thiệt sạch. Sau đó mình trộn kháng sinh như là amoxicillin hay là các doxycycline nè, thì mình cũng trộn cho nó ăn từ 5 đến 7 ngày như vậy ha. Còn một cái bệnh tiếp theo là cái bệnh trùng bánh xe đó, hay là một số loại cái trùng khác nữa. Thì cái bệnh ký sinh trùng là Trichodina đó, thì ký sinh trên da ếch ở tất cả các giai đoạn luôn. Thì khi mà nhiễm ký sinh á, thì cái da ếch sẽ tiết ra nhiều cái chất nhờn lắm. Thì có những điểm màu hơi trắng bạc đó, thì nó sẽ làm con ếch rất là ngứa ngáy và khó chịu nha. Thì tuy nhiên mình không có thể thấy bằng mắt thường được đâu các bạn. Thì mình phải xem trên kính hiển vi thì mới thấy ký sinh trùng này nha. Thì trên kính hiển vi là mình từng thấy nó như thế này nè các bạn. Còn một cái bệnh khác nữa là cái bệnh do nấm nha. Thì cái tác nhân gây bệnh là nấm Archaea, với cái triệu chứng toàn thân hay là ở một số điểm trên cơ thể á, nó có những búi nấm hơi trắng á, thì có thể thấy bằng cái mắt thường. Thì với cái bệnh này thì cũng sẽ làm cho con ếch rất là khó chịu luôn. Thì cái biện pháp xử lý là khi con ếch nó gặp bệnh ký sinh hay là cái bệnh nấm luôn nha các bạn, thì chúng ta có thể dùng hóa chất nè, hóa chất diệt được nấm cũng như ký sinh luôn nha các bạn. Thì mình chọn cái loại thông dụng như là iodine nè, thì mình tắm cho nó chừng 15 phút. Còn một bệnh cuối cùng và cũng rất là nguy hiểm nè các bạn, đó là cái bệnh mủ gan ha. Cái bệnh mủ gan á, thì nó do con vi khuẩn là Escherichia nó gây ra. Thì thường nó xảy ra trên nhiều loại con lắm nha, chứ không riêng về con ếch đâu. Như là con cá tra, cá lóc, cá diều hồng mà, thì nó cũng gây ra cho những cái con cá khác nè. Thì cái triệu chứng của nó là có những cái đốm trắng li ti ở trên gan á, trên gan mà trên thận của ếch nè. Mà khi mình phẫu thuật con ếch ra mình mới thấy thôi. Thì con vi khuẩn này nó xâm nhập vào cơ thể ếch qua cái mắt, mũi, miệng, thậm chí là hậu môn nữa đó các bạn.
Thì con này cũng là một cái con vi khuẩn gam âm yếm khí á. Về cách trị của cái bệnh này thì phải thay nước thiệt sạch, thì sau đó mình xử lý bằng iodine nè, hay là các bạn chọn sulfat độc cũng được. Và sau đó mình tiến hành cho ếch ăn cái kháng sinh nha. Mình cho nó ăn khoảng 5 đến 7 ngày ha. Thì cái loại thuốc kháng sinh mình chọn chuyên trị cái vi khuẩn mà Aspergillus như là cái chlorphenicol nè, hay là cái doxycycline á, thì mình độn cho nó 5-7 ngày sau thì con ếch nó sẽ bình thường trở lại thôi nha. Về cái clip này á, thì mình chỉ nói về cái thuốc và cách trị của nó, thì không nói về cái liều lượng của thuốc ha. Thì lý do là mỗi công ty thuốc có thành phần thuốc khác nhau nữa, thì cái liều lượng nó tất nhiên sẽ khác nhau, cho nên á, mình không đi sâu vào cái vấn đề này nha. Do không biết là các bạn mua được cái loại thuốc nào để điều trị bệnh á, thì nhưng mà các bạn yên tâm, thì nếu các bạn mua về mà vẫn chưa biết sử dụng thuốc đó như thế nào á, thì cứ chụp cái hình ảnh thuốc và send cho mình, thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cụ thể hơn. Thì cũng còn một cái lý do làm ếch chết nữa, thì đó là cái lý do mà ếch cắn nhau đó các bạn. Thì những cái này không phải là bệnh rồi, thì cái nguyên nhân của nó gây ra là do con ếch mà lớn cắn ếch bé thôi. Thì như vậy cái biện pháp của nó là mình phải là thường xuyên phân đàn nè, để ếch nó đồng đều, hay là tránh nuôi quá dày, như vậy sẽ hạn chế việc cái ăn nhau này nha các bạn. Cắn nhau chứ. Thì tóm lại một điều là từ các bệnh trên thì các bạn cũng rút ra một kinh nghiệm là nếu cái thức ăn không đầy đủ thì ếch sẽ thường cắn nhau, thì rất dễ bị bệnh ngoài da, sau đó sẽ nhiễm trùng. Còn con ếch mà nó ăn nhiều quá thì nó dễ bị bệnh trướng hơi á, vì vậy mình cho ăn với cái lượng vừa phải thôi, thì để giảm chi phí và tránh được cái bệnh tật cho ếch nữa. Thì ngoài ra không nuôi với cái mật độ quá dày, thay nước và vệ sinh để lại sạch sẽ. Thì định kỳ mình cũng bổ sung vitamin hay là các men tiêu hóa giúp con ếch nó tăng cái đề kháng lại nha các bạn. Về cái nuôi ếch là như vậy. Thì mình có làm một cái clip về cái cách cho ếch sinh sản á, cái link video mình để ở bên dưới. Nếu các bạn muốn cho ếch của mình sinh sản á, thì để giảm cái chi phí khi các bạn mua giống nè, hãy bấm vào cái link bên dưới để biết cách sinh sản của ếch nó dễ như thế nào nha các bạn. Thì cái Nông nghiệp TV sẽ thường xuyên ra những cái clip mới nữa, tư vấn kỹ thuật cũng như là giới thiệu các mô hình nuôi. Các mô hình nào mà đang hiệu quả mà giúp ích được cho bà con á, thì mình sẽ làm những cái clip đó. Thì các bạn mà đang mới bước vào cái nghề nuôi thủy sản, hay là chưa có kinh nghiệm, hay gặp vấn đề khó khăn trong cái việc xử lý thuốc hay là có hóa chất hay là kháng sinh gì đó, thì hãy liên lạc với mình, thì các bạn đừng ngại, thì mình sẽ hỗ trợ cho các bạn. Hy vọng cái channel Nông nghiệp TV sẽ giúp ích được cho các bạn ha. Thì cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở trong một cái clip khác nha.